chỉ có Chúa. Lạy Chúa là Thiên Chúa chúng con, giữa một thế giới ngổn ngang những giá trị thật giả, xác tín của chúng con đôi khi bị dao động. Giữa vô vàn những ý tưởng thuận nghịch, suy nghĩ của chúng con bỗng mông lung. Giữa trăm ngàn những lợi ích lớn nhỏ, lựa chọn của chúng con lắm lúc e dè. Giữa những đợt sóng của lời khen chê, tinh thần của chúng con bao phen chao đảo. Nhưng lạy Chúa, chỉ có Chúa là ánh sáng chân lý, là nguồn mạch thiện hảo, là chốn chúng con tựa nương. Chỉ có Chúa mới có những lời ban sự sống. Xin cho chúng con biết yêu luật Chúa truyền, mong điều Chúa hứa và một lòng thiết tha với cõi phúc chân thật. Amen.